vì tôi nhìn một ngày trong ngày có cô gái Việt Nam mặc áo dài trắng. Là rất xinh đẹp. Và cho tôi ấn tượng sâu sắc. Thì vì vậy tôi thì muốn đi Việt Nam chơi. Xin chào các bạn đã đến với channel của mình. Mình là Nam Phương và các bạn biết không, hôm nay á mình đang đứng ở khuôn viên của trường đại học Melbourne và mình sẽ đi phỏng vấn một nhân vật cực kỳ là đặc biệt, cực kỳ là đặc biệt. Các bạn có biết nhân vật này là ai không? Đương nhiên là các bạn không biết rồi, nhưng mà các bạn sẽ biết trong những ít giây nữa thôi nhé. Cùng mình đi nhé, let's go. Và đây chính là vị khách mời đặc biệt của chúng ta ngày hôm nay. Chào bạn. Xin chào Nam Phương. Cảm ơn bạn hôm nay đã đến đây trò chuyện cùng với chúng mình. Trước hết thì bạn có thể giới thiệu sơ lược về bản thân của mình được không? Được. Xin chào quý vị và các bạn. Tên tôi là Vương Thị Thần, đến từ Thượng Hải của Trung Quốc. Bây giờ tôi đang học thạc sĩ ở Melbourne. Tôi rất hân hạnh gặp các bạn ở đây hôm nay. Và mình có giới thiệu với các bạn là một nhân vật đặc biệt, bởi vì theo như biết thì bạn biết khá là nhiều thứ tiếng. Vậy thì bạn có thể kể tên những cái ngôn ngữ mà bạn có thể nói được hay không? Tôi nói bài thơ ngôn ngữ. Tôi nói tiếng Trung vì đó là ngoại ngữ của Trung Quốc, của quốc gia của mình. Vì bây giờ tôi sống ở Melbourne, học tập ở Melbourne, phải nói tiếng Anh mỗi ngày. Khi tôi ở trường đại học, từng học tiếng Nhật và tiếng Tây Ban Nha. Sau này nếu có thời gian tôi cũng học tiếng Thái, tiếng Indonesia và tiếng Ả Rập. Tiếng Ả Rập luôn. Vậy bạn có thể nói một cái câu bằng tiếng Ả Rập, ví dụ như là hôm nay trời rất đẹp. Hôm nay trời rất đẹp là hôm nay thời tiết rất đẹp. Thời tiết rất đẹp là الطقس اليوم جميل جدا. Wow. Vậy còn tiếng Thái? Tiếng Tháiวันนี้อากาศดีมากนะครับ Ok. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Cảm ơn anh luôn. Và theo như bạn có nói trước đây á, thì bạn đã từng đến Việt Nam. Vậy thì bạn có thể kể sơ về cái trải nghiệm đó hay không? Lúc đó tôi đi Việt Nam là 3 năm trước. 3 năm trước. Vì tôi nhìn một ngày trong ngày có cô gái Việt Nam mặc áo dài trắng. Là rất xinh đẹp. Và cho tôi ấn tượng sâu sắc. Thì vì vậy tôi thì muốn đi Việt Nam chơi. Nhưng người Việt Nam rất thân thiện, giúp tôi nhiều lần. Như vậy lúc đó tôi vẫn nhớ tôi giáo phố quận 5 thành phố Hồ Chí Minh, quận 5. Và tôi làm quen với một nhóm sinh viên đến từ Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Đại học Y Dược Hồ Chí Minh là chúng mình mới là quen với nhau, nhưng mà họ mời tôi đi ăn cơm cùng nhau. Như vậy là cho tôi rất là cảm động. Vậy là bạn có làm quen với các bạn sinh viên ở Đại học Y Dược. Vậy thì bây giờ bạn có còn giữ liên lạc với các bạn đó hay không? Chúng mình vẫn liên lạc, vẫn có liên lạc. Có liên lạc là bạn tôi bây
giờ giờ là đó là doctor tiếng Việt là nó là thạc sĩ, tiến sĩ, tiến sĩ thành phố Hồ Chí Minh. Là bạn của bạn bây giờ là đang học tiến sĩ, đang làm tiến sĩ, đề án tiến sĩ. Bác sĩ, không là bác sĩ. Làm bác sĩ bác sĩ ở bệnh viện thành phố Hồ Chí Minh. Rồi mình có bây giờ mình có liên lạc. Vậy thì không biết là điều gì ở Việt Nam khiến cho bạn cảm thấy ấn tượng nhất hoặc là ngạc nhiên nhất? Nói về ấn tượng nhất, tôi phải nói về giao thông ở Việt Nam. Vì qua đường ở Việt Nam không là một việc giản đơn. Vì vậy mỗi lần tôi cần qua đường ở Việt Nam, đặc biệt là ở thành phố Hồ Chí Minh, tôi phải theo người bản địa và qua đường với cùng nhau như vậy. Vậy thì món ăn nào ở Việt Nam mà bạn thích nhất? Thứ nhất là phải là bún bò Huế. Bún bò Huế, đúng rồi, mình cũng thích bún bò Huế nhất. Bây giờ theo như bạn biết thì Tết Nguyên Đán cũng sắp đến rồi. Vậy thì không biết là bạn có lời chúc gì muốn nhắn gửi đến các bạn Việt Nam đang sống ở Việt Nam, cũng như các bạn Việt Nam du học ở nước ngoài, cũng như các bạn Việt Nam du học ở nước ngoài về Việt Nam ăn Tết hay không? Hôm nay tôi chúc các bạn năm mới vui vẻ và thành công, và chúc các con trai con gái nhận được nhiều lì xì. Chúc các bạn vững đơn hơn, tìm được người yêu sớm. Nó không có kế hoạch ăn Tết không? Kế hoạch ăn Tết. Năm nào thì mình cũng về vào dịp Tết để ăn Tết với gia đình hết. Năm ngoái mình về quê ở Nghệ An á, ăn Tết ở dưới quê rất là vui hơn Sài Gòn rất là nhiều. Nhưng mà năm nay thì mình không có về, nên là mình cũng rất là muốn về để ăn Tết nhưng mà không có về, nên là nhưng mà không sao. Ở Melbourne thì cũng có khá là nhiều cái hội chợ Tết, như là ở Food Street, Richmond, Springvale. Nên là cuối tuần này thì mình sẽ đi với các bạn. Người Việt Nam cũng có thể ăn Tết cùng nhau quay ăn cùng. Mấy bạn Việt Nam thì về Việt Nam hết rồi. Cho nên là mình rủ mấy bạn, mình có quen mấy bạn mình đi nhà thờ ở đối diện là Central, có quen mấy bạn Trung Quốc, mấy bạn Quảng Đông á. Xong rồi rủ mấy bạn đó nói là ok tụi mày đi. Hôm nay rất là cảm ơn bạn đã đến để trò chuyện với chúng mình. Đồng thời cũng cảm ơn tất cả các bạn đã xem video ngày hôm nay. Chúc các bạn ăn Tết thật là vui vẻ, và mình cũng chúc bạn có một kỳ nghỉ lễ thật là vui. Ok, bye bye, xin chào tạm biệt. 5 minutes later. Trời ơi các bạn ơi, mình gặp một nhân vật rất là đặc biệt nữa nè. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn xem nhé. 你们看，她是个仙女，真漂亮。仙女好。